Với tội danh tuyên truyền chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, hôm nay, Công an tỉnh Khánh Hòa đã tiến hành bắt tạm giam và khám xét nơi ở đối với bị can Nguyễn Ngọc Như Quỳnh. Sự kiện nổi bật nhất trong tuần này được báo chí trong cũng như ngoài nước quan tâm là vụ việc của bà Nguyễn Ngọc Như Quỳnh bị nhà cầm quyền Cộng sản bắt tạm giam với cáo buộc tuyên truyền chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam theo điều 88 qua Bộ Tòa luật án hình Nhân sự. dân tỉnh Khánh Hòa đã đưa ra xét xử sơ thẩm và tuyên phạt 10 năm tù đối với bị cáo Nguyễn Ngọc Như Quỳnh. Đối với bị cáo Nguyễn Ngọc Như Quỳnh, tức mẹ nắm. Trong sáng qua tại tỉnh Khánh Hòa, Tòa án Nhân dân tối cao tại Đà Nẵng đã tổ chức phiên tòa phúc thẩm xét xử bị cáo Nguyễn Ngọc Như Quỳnh, sinh năm 1979, trú tại phường Vĩnh Phước, tuyên thành phố truyền Nha pháp Trang. luật của nhà nước, nhọ hình ảnh Bác Hồ kính ta đáng giềng, nói xấu bộ máy công quyền, xâm hại đến Về tội tuyên truyền chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam theo điều 88 Bộ luật hình sự. xuyên tạc sự thật, với mục đích tuyên truyền chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam trong từ năm năm 2009 đến nay, lợi dụng quyền tự do dân với mục đích giúp gia đình được đoàn tụ tốt không hay cá nhân soạn ra Sáng nay, chay bị cáo làm xúc phạm tỉnh Khánh Hòa mở phiên tòa xét xử phúc thẩm do Tòa án Nhân dân tỉnh Khánh Hòa tuyên. Kết thúc phiên tòa, người thân cung cấp lời mẹ nắm. Tôi đến Nha Trang sau một trận bão. Trong chuyến đi này tôi chỉ mang theo một chiếc máy quay và nhiệt huyết của tuổi trẻ. Hành trình của tôi bị thôi thúc bởi những câu chuyện truyền cảm hứng xung quanh mình. Trước khi quyết định làm bộ phim này, tôi không biết nhiều về mẹ nấm hơn những người lướt Facebook khác. Câu chuyện về người mẹ đơn thân đấu tranh vì quyền tự do dân chủ, chìm nổi trong vô vàn những chủ đề gây sóng gió trong những cơn bão dư luận trên mạng xã hội. Khi tôi đến với ngôi nhà này, tôi gặp mẹ chị Quỳnh và hai đứa con thơ của chị. Cô Lan chính là người đã gánh vác mọi chuyện trong gia đình sau khi chị Quỳnh bị bắt. Cô đã coi tôi như người thân trong gia đình, lo lắng cho tôi khỏi những tai mắt dày đặc trước cổng nhà cô. Đi bể nóc nhà của cô nè, lia đá lên nóc nhà cô á, lia gạch này nè, cái cục gạch cô còn để phía sau đây nè, ở đây nè, còn lia nhớt nè, lia nhớt qua nhà nè, lia nhớt qua nhà nè, đó, thấy chưa, đó, mới sơn nhà đó, chó rồi nó dính lung tung, đó, cho thấy không, đó. Cô biết tụi nó là ai? Có quay được hình mặt tụi nó? Là không, mỗi lần nó qua nó đi về xe, nó lấy cái bao nhựa nó bịt lại cái biển số xe là nó ngừng lại. Mà nó quăng nhiều lắm không? Quăng nhiều đó, quăng một lần 6-7 bịch, 6-4 bịch vậy ớn không? Mà cái gì đó? Nhớ, nó quào với mắm nêm, với sơn, với phân, nó quay hết. Thì cô nói là cô kể không ai tin hết đó. Bây giờ cô chỉ cho cháu coi rồi đó, nó tắt cười rồi đó. Lúc đầu ngày đầu tiên mà ly á, thì cô không biết cách, cái xịt nước á, nó chảy ra đầy xong hết. Nhưng mà về sau này cô có kinh nghiệm thì
Cô lấy cái tro bột á, cô bỏ lên đó cho nó hút hết. Xong mình mới lấy chổi mình quét hốt cái đó xong rồi mình mới rửa nước sau. Chứ mình mà xịt thì nó càng kinh khủng luôn, xịt là dọn mấy ngày mới xong á, nó cứ hôi á. Mà cô chịu đựng vậy trong mấy năm hả? Thì cứ bây giờ mình phải chịu gì con gì suốt ngày họ cứ ngồi ngay đầu ngõ rồi cứ nhìn chằm chằm ở nhà mình. Chị Quỳnh đi ra mà bữa nào nó xô ngược lại, chứ nó chuyện bình thường. Thì mấy người ta nói mấy nay công an nó theo biết không? Xong nó không, nó mấy thằng luôn á, nó trẻ lắm, nó ngồi sao? Nó ngồi miết ở dưới đây nè, người ta hồi sáng còn đi chợ đó. Đó, con mới biết, nó kêu mẹ nó mệt quá. Xong nói con cũng nói mẹ người ta đã như vậy rồi còn muốn cái gì nữa. Rửa mặt lên, nước đổ lên, đứng dậy rồi coi, đứng dậy, ngửa tay lên, gỡ vai, gỡ mắt lên. Đã xong rồi. Rồi tới xong rồi. Ngoại kêu con gì vậy? Uống sữa. Ngoại ra rồi uống sữa. Ướt hết đồ là tắm bây giờ nè. Mới tắm rửa thay quần áo nè. Uống sữa đi cho ngoại nè. Cái gì vậy? Viết rồi lượm ở ngoài đầu đường thôi, coi chút anh bỏ. Em lên cho mấy đứa này màu đỏ viết được nữa. Cái này lên cái nhận sách nè. Đi sớm á. Giờ 7 giờ 3 phút rồi. Tôi lên lấy sách nữa. Bà đóng tiền rồi. Người ta kêu nhận hết rồi. Đem cái phiếu này lên đổi phiếu rồi nhận sách. Chứ mà bà chở đi. Bà chở đi, thay quần thay áo rồi bà chở đi. Con quên mẹ cái này. Bà ký chưa? Ký rồi. Ký rồi nè. Không riêng gì đâu. Hả? Linh. Ký rồi nè. Ai xếp? Người ta có bán ở ngoài, người khác không ở ngoài nhà sách này tự nhiên mua cái đó là bắt, cái này là mua một Đâu, có hơi giỏi uy tín không? Dạ chắc cũng biết à.
Gì vậy cô? Cô không biết tại sao nó cứ báo con chuột cháu của cô bị lỗi, mà không biết nó bị sao. Cái thế giới đây này họ kinh khủng lắm. Như trường hợp của cô chị Quỳnh á, là ba của Nắm đâu có phải là công an, mà nhiều người họ cứ viết lên là ba là công an rồi này nọ, y như thiệt vậy á. Đến nỗi đây nè nó nên họ kinh khủng lắm, nó dơ bẩn lắm, ghen tị nhau rồi, kinh khủng lắm, thị phi lắm. Nắm là ở với cô từ nhỏ hả cô? Ở từ nhỏ, Nắm ở với ba mẹ. Nắm ở với ba mẹ. Nắm khi lúc đó Nắm gần được gần 3 tuổi á, thì năm 2000 ngày 2 tháng 9 năm 2009 mẹ bị bắt. Mẹ bị bắt vì cái tội mà dám mặc áo Hoàng Sa Trường Sa là của Việt Nam, No China Stop Bullshit đó, kêu gọi mọi người. Từ cái đó thì là xong rồi gia đình Nắm, ba mẹ Nắm mới lục đục nhau từ cái chuyện bị bắt đó. Rồi sau đó là hai gia đình bỏ nhau, cho nên khi lúc đó là Nắm 3 tuổi mới về ở với bà. Lúc mà chị Quỳnh nhận cái danh hiệu người phụ nữ quả cảm đó cô, thì Nắm nó phản ứng sao? Thì tối đó là cô được, trước đó 2 ngày cô được lãnh sự Mỹ họ báo cho cô. Thì xong rồi thì họ có nói là bà có chấp nhận những cái khó khăn sẽ tới với bà, nếu mà nhà nó nói bây giờ cái đó là cả cái công sức của con tôi, mà cái sự nâng đỡ tôi chấp nhận. Thì là tối đó là họ nhắn tin là mở trên internet ra, vô cái trang đó thì sẽ thấy sẽ thấy là đó. Thì Nắm coi và bà mới chỉ cho Nắm cái ghế trống này là đáng lẽ là mẹ ngồi nơi đây nè, nhưng mà mẹ ở trong tù, và nếu mà ở ngoài thì chắc chắn người ta cũng không cho đi, cho nên bà Trump mới để lên cái ghế trống, bà Trump ngồi gần đây. Thì nó khi coi xong thì nó mới nói là như vậy là 13 người trên thế giới, mình là người Việt Nam thì mẹ con cũng như vậy thì được rất là vinh hạnh, phải không bà? Nói đó là vinh hạnh của mẹ con. Finally, we honor one woman who is not able to be here today. Nguyen Ngoc Như Nguyen of Vietnam, an outspoken critic of injustice and human rights violations, blogger and online activist. Nguyen has been held incommunicado at a detention center since October after exposing a toxic waste dump, one of the worst environmental disasters in Vietnam's history. While Nguyen cannot join her fellow women of courage at this ceremony, we admire her for refusing to be silenced and her defense of freedom of expression. Trước đó là thiệt đó là nó đã viết cho bà Trump mấy lần rồi, tại vì người ta trong cái cơn tuyệt vọng đó, người ta hy vọng, người ta có hy vọng, ta hy vọng là sẽ có cái người này giúp người tuyệt vọng, mà cái người chết đuối thì lúc nào thấy cái gì cũng hy vọng có cái phao. Khi mẹ nó bị bắt nó viết thư một lần, khi ra tòa một lần, và một lần sau đó một thời gian sau 1 tháng nữa nó viết nữa, nhưng cũng đó cho tới khi mà nó đọc trên mạng là bà Trump sẽ đi qua để dự APEC, thì nó sẽ nói hay là mình viết thêm một cái lần này, một cái thư nữa bà. Xong rồi nói là mấy lần trước thì mình gửi người ta có tới không, nói bà cũng không biết. Mình gửi người ta hứa là người ta chuyển rồi thì còn làm sao mình biết được. Bây giờ mình nhờ trên mình viết bỏ trên lên Facebook của bà đó, mình nhờ mọi người chuyển thì không người này đọc thì người kia đọc, thì chắc chắn là bà sẽ đọc, đúng không? Nói đúng. Thì khi đọc rồi hôm nay sáng nay trước khi đi học, nói bà ơi bà Trump con đọc trên net trên mạng rồi, bà Trump bà không có tới như vậy là mình cái thư của mình là không có tác dụng gì và không biết có tới tay bà không.
Thu nhập của cô giờ chỉ vô cái xe này thì sao đủ cô? Không, cũng có anh chị em giúp chứ. Anh chị em nghĩa là anh chị em hải ngoại với trong nước á cũng giúp nuôi cháu chứ một mình cô làm sao mà đủ. Tiền nuôi chị Quỳnh trong tù nè, tiền gấu đi học nè, tiền sữa nè, rồi tiền đủ thứ tiền hết, làm sao mà đủ. Nhưng mà chị Quỳnh chỉ ý thức được cái việc vì cộng đồng vậy là lâu chưa cô? Thì có lẽ là theo cô nghĩ thì cô nghĩ là tắt từ cái lúc mà khi mà Quỳnh tiếp cận với thế giới không gian internet này. Buổi sáng đó là cô nhớ lúc 5:30 sáng thứ hai thì Quỳnh còn ngủ ở trong đây nè, thì thấy nghe điện thoại thì Quỳnh tung mình dậy thì Quỳnh mới nói với là đưa giùm Nắm và Gấu đi học giùm, hôm nay con có việc, con lên chỗ trại giam coi thử giúp mẹ của Duy. Em đó là em Nguyễn Hữu Duy bị án 3 năm tù vì chia sẻ trên Facebook là những bài ở trên Facebook á, cũng An ninh Khánh Hòa họ nói cũng bắt mẹ em Duy, mới gọi là sau khi xử án rồi mà mẹ Duy cũng không được gặp con thì Quỳnh mới lên kêu Quỳnh lên để giúp là làm sao để cho được gặp được con, tại vì cũng nhốt hơn 1 năm cũng không được gặp. Và sau này cô mới nghe mẹ của Duy là cô này kể lại thì họ mời họ phỉnh Quỳnh là thôi mời vào đây để trao đổi nói chuyện mà, và họ đọc lệnh bắt luôn á. Bắt tại trên đó luôn? Bắt ở trên đó chứ không có bắt ở nhà, bắt ở trại giam, vô đó bắt vô trong đó sau rồi mới họ làm lệnh bắt ở đâu ở trên đó, thì khoảng gần 12 giờ mới dẫn về nhà, còng tay Quỳnh dẫn về nhà chứ không hề bắt Quỳnh ở nhà. Bữa nay thứ Tư, thứ Năm, thứ Sáu, thứ Bảy, Chủ nhật là khoảng 4 ngày nữa là thứ Hai tuần tới là tôi thăm, là theo như quy định là được gặp mặt, mà tôi sợ tôi sợ thường gần Phụng Thẩm nó chơi cái trò bỏng chuyện nó không cho mình gặp con mình, nên tôi có dặn ông Thành như vậy ạ. Dạ thưa ông là ông phải tin rằng là tôi cũng nói cái gì nữa, tôi cũng có tuổi, tôi cũng biết tôi không hề oán trách bất cứ ai cái điều gì hết, tại vì khi con tôi đã làm nó nói khi nó làm nó biết được việc nó làm và nó lường được cái hậu quả, và cũng như cái này là cái lòng mà người mẹ thương con, cho nên mình cầu cứu người này, mình xin người này, mình nhờ sự giúp đỡ người đó, đó là cái lòng tốt người ta, chứ làm sao mình có quyền oán trách hay là mình hay là để nói cái gì thì tôi không dám, tôi không hề có một cái phát biểu nào là dạ xin cảm ơn ông. Xin ông nhớ nâng đỡ tôi, luôn luôn đồng hành với tôi. Xin cảm ơn ông, xin chào ông. Đi thăm hả? Dạ sao trời? Nếu có thì xin cô. Không có, con nộp cái bài vẽ kia thôi, con đưa cho bạn con một giùm nữa. Nếu mà bên cạnh con thì Thưa cô cho con nghỉ, tại vì tháng vừa rồi con không có được gặp mẹ đó rồi. Nếu có chứ thì hứng thôi. Đơn á. Phải biết rồi nhưng mình phải lên trình bày chứ. Xin nếu làm kiểm tra thì xin cho con làm kiểm tra riêng được không cô? Không kiểm tra. Thì đó. Buổi chiều đi học nha. Buổi chiều con đi học, con phải học đi. Cho học buổi nghỉ buổi sáng thôi. Cũng chưa còn bảo cho em đồ bên kia. Không con gì trời. Con cũng chiếu, con biết cũng chiếu không? Biết. Lúc đó mình bảo sao? Vàng với trứng.
Ủa mình gửi như vậy chị có được nhận liền không cô, hay là chị còn phải chờ kiểm tra kiểm Kiểm tra 2 lớp. 2 lớp ở ngoài này, lớp bên trong đó, còn lớp 2 lớp gì nữa. Đâu có phải dễ đâu. Thay cho. Chiều nào cũng trong ngóc có đứng sáu là nó khai thác đúng hay là thì nó vô nó gặp mẹ nó thì nó cũng cườm mẹ nó, trong vòng 15 phút không được hơn thì mẹ nó mới nói chuyện với nó rồi xong xuôi rồi. Thì cô rất là đau lòng mà cô mà im để nghe hai mẹ con mẹ nó dạy cho nó cách, tại vì nó mới tuổi dậy thì đó, rồi cách học hành. Khi mà hết giờ thì người ta nhắc là hết giờ thì đi ra thì nó nhìn bà nó có vẻ lóng ngóng thì bà mới nói là thôi ôm mẹ đi. Thì là Quỳnh không có dám ôm, có lẽ là Quỳnh đã biết mình là thân phận của người tù rồi. Cô mới nói là vậy thì xin mấy anh công an cho nắm ôm mẹ một cái có được phép không? Có anh có cái cậu công an kia cậu nói không, nhưng mà cũng có cậu nói thôi được ôm đi. Thì lúc ôm lúc nắm với Quỳnh nắm với Quỳnh ôm nhau rồi cô cũng ôm Quỳnh. Khi ra khỏi cái cửa thì cô muốn đi nhanh, lúc đó cô không thể dằn lòng được thì Quỳnh đi vô trại giam thì cô đi ra cửa thì lúc đó cô khóc, bởi vì cô thấy cái cảnh mẹ con gặp nhau thì là đau lòng, phải không được ôm ấp nhau, không được. Tại vì ở nhà thì thường mỗi lần đi học về là nó ngồi gần mẹ nó làm bài làm vở làm gì nó cũng ngồi sát bên nó, với thằng Gấu cũng vậy. Ba mẹ con cứ ở trên cái phòng trên cái nệm này là ba người nằm với nhau, bắt đầu nói chuyện với nhau. Bây giờ con muốn ôm mẹ là phải xin phép, cho nên cô khóc, cô không giữ được lòng. Cô khóc nức nở lên thì nắm tay bà, lắc tay bà nói thôi đừng khóc, ngoại đừng khóc, khóc cái gì rồi mẹ con biết mẹ con sẽ lo thêm. Rồi lúc đó cô không biết nói gì hơn, cô chỉ ôm cháu vào lòng rồi khóc to hơn rồi nín. Dạ. Gấu thì trước giờ có vô thăm mẹ lần nào? Gấu thì không, tại vì Gấu quá nhỏ, bởi vì nếu mà vô mà Gấu mà thánh như đó thì nó không thấy mẹ đi về chung với nó nữa, rồi nó sẽ hỏi là sẽ đau sẽ bệnh, nó sẽ hoảng hốt. Cô không dám, cô không dẫn nó vô à. Đây nè, thả ra, xích ra nè, thấy chưa? Để nó đứng nó lên thì mình mới lên chứ. Đó, thấy chưa? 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 Mấy chục cái cũng được hết, mau đi tắm rồi đã. Mau đi tắm rồi nè. Mau. Mẹ là tờ pin đó là tờ pin đó ó gì gì qua gian gì qua gian how to you từ đâu phải Father finger where are you? Here I am how do you do? Brother finger where are you? Here I am how do you do? Vậy chứ ít bữa học mà lên lớp
cô Yến học hết chứ. Ngày mai khỏi chơi khỏi chơi chu tivi luôn. Không chịu học bài, ngoại nói là ngoại cho cái đó để học bài, học Anh văn chứ đâu phải là để chơi game, chơi qua chân coi mấy cái hoạt hình đâu. Trước khi làm cái gì cũng hỏi ý mà là có được phép hay không, tại sao như vậy? Hả? Vòng tay lại. Đứng vòng tay lại, mắc cỡ cái gì? Mắc cỡ cho mình nó biết xấu hổ thì đừng có làm nữa, nghe chưa? Ngoại nói lần này là ngoại tha đó, lần sau là đừng có trách ngoại đó. Rồi không được phép, từ này không được phép, rồi tới ai bắt nữa muốn có. Không khóc cái gì, ai đánh mà khóc? Hả, ngoại đánh đâu mà khóc? Có phải sai không? Như vậy có phải sai không? Nhật Minh, như vậy có phải sai không? Đã sai thì phải nhận lỗi chứ, không khóc cái gì nữa. Qua đây, ra đây ngoài biểu không? Nói làm sao? Vòng tay lại nói sao? Thưa ngoại, lần sau con không có dám như vậy nữa. Nói đi. Còn Lì á hả? Đây là tối nay ngủ một mình. Rồi ra ngoài kia ngủ. Ngoại nói cho biết nghe. Tôi sợ nó hiểu lầm. Là bà nội cô lầm. Không có bạn bè nên năm nào cũng phải đến một mình thôi. Chị biết thương không? Ok. Mẹ đợi trong phòng xem TV. Từ lại nha mình. Dạ, tất nhiên là được chứ. Phim truyền hình của bà Châu Gieo Sa nha. Lắm. Bà Nhật Minh đến đây ba. Bà nói nóng bây giờ. Bà nói đọc kinh là phải ngồi nghiêm trang chứ không phải cái kiểu đó bây giờ. Bà dặn hoài cái kiểu đó mà. Bà đi ra ngoài ngủ một mình đi. Bà ước chân lại. Xin chào bà con và thánh thần La Mang là cha chúng con ở trên trời, chúng con nguyện cho. Xin cha cho chúng con hôm nay được ngày và tháng nữa chúng con tha kể có nữ chúng con xin cho để chúng con sao chúng con lượng chúng con cho Phật sự giữ Amen. Giêsu Maria, Giuse con mến yêu con xin giao gia đình chúng con trong tay ba đón xin ba đón bảo trợ cho gia đình chúng con được cụ tròn trong lòng thương xót của Chúa. Giêsu Maria, Giuse con mến yêu con xin giao Madalena Nguyễn Ngọc Như Quỳnh cho Ngài, xin Ngài nâng đỡ con trong chốn lao tù, xin an ủi che chở con và xin cho gia đình luôn luôn biết tín thác vào Chúa, và xin cho gia đình chúng con được đoàn tụ. Lạy Chúa con thờ, lạy Chúa con yêu mến Chúa, lạy Chúa Giêsu con thờ, lạy Chúa con yêu mến Chúa. Để gần nhau chúng tôi để quên lần rồi. Bỏ trong xuống, bỏ cái này ra nè, bỏ vào cái này cái cung thấp này lên chứ. Cái nhà là ai cũng thầm thường. Dạ, bà nói gì bà? Được cái nhà này ai cũng thầm trong tí Quỳnh hết. Thương mẹ nó có mình nói cho mấy. Dạ. Thì Quỳnh anh nói dễ thương. Dạ. Ai cũng thương hết á. Không biết đến người ngoài sao chứ thật.
cho nó tiền họ không có lấy được. Thì ai cho bên Mỹ cho đồng nào thì đưa cho mẹ nó. Mẹ đưa cho cháu. Mình ở nhà mình ăn sung sướng nữa. Ăn không no nữa. Hơn 1 năm rồi vậy. Bà nhớ luôn hả? Hả? Bà nhớ luôn hả? 1 năm rồi. Vô không được không? Tòa y án ạ. Vâng, đây luật sư của chị Nguyễn Ngọc Như Quỳnh ạ. Anh ơi, anh cho biết là cái kết quả phiên tòa. Tòa án đã y án sơ thẩm vẫn giữ nguyên cái mức án 10 năm tù đối với Nguyễn Ngọc Như Quỳnh. Thế trong phiên tòa thì chị Quỳnh có nói những gì ạ? Chị Quỳnh thừa nhận những cái việc mình làm nhưng nó không có cái mục đích để chống lại nhà nước. Tuy nhiên là viện kiểm sát cũng không tranh luận tập trung vào cái mục đích của Quỳnh có phải là dùng để chống nhà nước hay không. Và tòa án cũng đã không chấp nhận cái lập luận đó của Quỳnh. Nguyễn Ngọc Như Quỳnh vô tội! Nguyễn Ngọc Như Quỳnh vô tội! Nguyễn Ngọc Như Quỳnh vô tội! Bắt ba mẹ của Lâm và Gấu là tội ác! Bắt giam người yêu nước là tội ác! Mẹ là vô tội! Yêu nước là không có tội! Chống tham nhũng là không có tội! Bảo vệ môi trường là không có tội! Đã đâu? Mẹ làm vô tội! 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 Bà Tiếc rồi. Mày ở đâu? Trời ơi lạy Chúa. Bây giờ mày ở đâu để tao đi đón mày? Tao đang chuẩn bị đi kiếm mày đây. Bây giờ tao lên đón mày được không? Nó không, nó biểu con nó lấy điện thoại của con Tiếu nó đem về trả điện thoại tao mới về. Bậy bạ tao mà lúc đó mình may mình phải cũng hơn là mình phản động một cái hiệp quýnh tao đưa đầu để quýnh nó mà nó quýnh tao bật cửa xuống nó khóa tay nó đẩy lên xe luôn mà Chẳng tiền nào nó còn nằm trong túi này mà còn thấy cái đó wifi này là nhiều quá. Sau khi phiên tòa kết thúc thì là tôi đã nói với họ rằng cô nói với là an ninh tỉnh hãy cho tôi ra sớm một chút để tôi cảm ơn các luật sư, nhưng họ vẫn giữ tôi là phải là người ra cuối cùng. Khi tôi ra thì tôi đi kiếm giám đốc để kiếm luật sư thì tôi không tiến được lên đường tôi đi ra khỏi tòa án. Tôi hô to là con tôi vô tội, đã đảo phiên tòa bất công, đã đảo những phiên tòa bịt miệng những người nói lên sự thật. Thì và sau đó thì chúng tôi chuẩn bị đi bộ đi về thì tôi bị hai thanh niên khoảng người chính là an ninh họ đánh thẳng vào mặt tôi, và một cậu an ninh tỉnh tên là Trung họ ôm tôi lại và cậu đó có nói rằng là đừng đánh Đà Lan, nhưng sự thật là tôi vẫn bị đánh từ trên đầu đánh xuống và đánh thẳng vào mặt. Tôi quay lại thì tại vì Trịnh Kim Tiến đi ngang với tôi thì tôi thấy Trịnh Kim Tiến bị giật ngược ra phía sau
Vì sao mà cậu đánh thẳng vào mặt của Tiến, đè đạp Tiến, những cậu thanh niên, 5 cậu thanh niên đạp lẫn cô phụ là 5 cậu thanh niên và cô thanh nữ đạp Tiến xuống đất, đạp chà đầu xuống đất và nắm ngược tóc của Tiến lên đánh Tiến. Và tôi biết chính cái cậu mà đánh tôi là chính cái cậu mà hàng ngày trước canh giữ nhà tôi. Cậu đã té xuống, cậu nằm trên cái xe, cậu thấy tôi đi lễ, cậu tưởng tôi đi đâu, cậu lắc đầu, cậu giật mình, cậu té xuống xe. Cậu đầy an ninh thành phố và tôi nói là cháu hãy ngủ đi. Tôi đã lo lắng là cháu hãy ngủ đi, cô đi nhà thờ một tí nữa cô quay về. Tôi không ngờ cậu đó hôm nay tất cả là những bản chất của là ra. Cậu đánh vào mặt tôi, rồi cậu đánh vào mặt Trịnh Kim Tiến, cậu đạp đầu con Tiến, tát vào mặt, đánh trên đầu Trịnh Kim Tiến. Mình không biết là họ đánh bao nhiêu đòn mà không biết là bao nhiêu người đó đánh, tại cả Nam và Út rất đông và rất đông. Sau khi mà họ đánh mình xong thì họ lôi mình đi, mình như là bị say ra, mình ngã người ra và mình như là khiêng mình như con heo, xong rồi họ đẩy mình lên cái xe. Sau khi đẩy mình lên cái xe thì họ chở mình đi về bên công an xã Yên Hương. Gọi là con người thì ai cũng có những nỗi lo sợ khác nhau, nhất là với những người mẹ thì cái nỗi lo lớn nhất là con cái của mình. Cái ngày hôm nay khi mà họ đánh mình, họ giữ mình, họ cố tình lôi con mình ra, họ nói rằng là con mình mà bị làm sao trong đồn thì con mình sao. Mình phải kìm nén cái nỗi lo của mình xuống thì mình nói với họ rằng không quan tâm. Mình nói với họ rằng không quan tâm, nhưng mà thật ra là mình đang rất là kìm nén xuống, đến mức mà khi họ muốn mình về á, họ nói rằng là con mình nó gọi điện cho mình gần như không chịu được. Nhưng mà trước mặt họ mình không thể nào mà mình tỏ cái thái độ là mình cần con mình được, bởi vì cái nỗi sợ như vậy á, họ biết rõ, mình cũng biết rõ, nhưng mà mình không thể nào thể hiện trước mặt những con người mà đang tâm có thể chia rẽ được cái tình cảm mẹ con của người khác.